Xin chào cả nhà. Hôm nay thì thời tiết khá là đẹp. Hiếu làm một cái clip. Cái clip này thì nội dung nó không liên quan tới cái kỹ thuật trồng dâu tây, mà nó chỉ nói về cái việc phân tích ưu và nhược điểm của một số giống dâu tây phổ biến hiện nay mà mọi người hay trồng. Thì cái clip này cũng có thể không có những bạn không cảm thấy cần thiết, nhưng mình nghĩ cũng sẽ có một cái số bạn mà đang phân vân không biết nên chọn cái giống dâu tây gì để trồng. Thì cái clip này nó sẽ giúp ích được cho mọi người. Thì hiện nay trên thị trường thì mình thấy là chỉ có một số giống dâu tây chính là như dâu Nhật này, dâu Hàn, dâu Pháp, dâu Mỹ và dâu New Zealand là một trong những cái giống mà hiện nay đang tương đối là phổ biến và mọi người là trồng nhiều nhất. Thì hôm nay thì mình cũng may mắn là mình cũng đã trồng hết tất cả những cái giống trên. Thì mình đã trồng tới 18 loại giống dâu tây mà, và mình cũng đã biết được cái ưu nhược điểm của từng giống nó như thế nào. Thì hôm nay mình sẽ phân tích cho mọi người ưu nhược điểm của từng giống đó. Thì mình sẽ đưa ra 3 tiêu chí mà mọi người hay quan tâm đối với một giống dâu tây nhất. Thì mình sẽ lấy 3 cái tiêu chí đó để bình chọn. Thì cái tiêu chí đầu tiên đó là độ ngon của quả. Rồi cái tiêu chí thứ hai đó là độ kháng bệnh, độ chống chịu sâu bệnh. Và cái tiêu chí thứ ba đó là năng suất. Thì đối với mình thì đầu tiên mình sẽ làm cái tiêu chí về chất lượng quả nha. Thì đây là mình trước khi làm thì mình cũng xin phép nói với mấy bạn là cái này là cái ý kiến cá nhân và cái quan điểm riêng của mình, cũng như những cái kinh nghiệm của mình, chứ không phải là mình đại diện cho tất cả mọi người để mà nói lên ý kiến này. Cho nên là có thể sẽ phù hợp với người này nhưng sẽ không phù hợp với người khác. Thì đầu tiên là hôm nay mình sẽ đưa ra là 7 cái giống mà mình đã trồng và thường phổ biến, rồi để mình chọn lựa. Cái giống đầu tiên là Nhật Hana. Cái giống thứ hai là dâu Hàn Quốc. Thì cái đợt đó thì mình trồng nhưng mình cũng chưa biết giống gì, mình gọi chung dâu Hàn đi. Rồi cái giống thứ ba là Pháp Chùm. Giống thứ tư là Mỹ Albion. Giống thứ năm là New Zealand. Giống thứ 6 là Bạch Tuyết. Và cái giống thứ 7 là Úc nha mọi người. Thì nếu xét về độ ngon hay là của quả dâu thì mình sẽ xếp từ trên xuống dưới. Là nếu ngon nhất là mình xin bình chọn cho thằng dâu Hana. Thì cái hương vị dâu Hana thì ngọt, thơm, đậm, quả ok, nói chung là nhai rất là đậm vị dâu. Nó hơi cứng mọi người, ăn rất là sướng. Rồi đó là dâu Hana. Thì dâu Hana là mình nói dâu ngọt nhất thị trường hiện nay rồi mà. Rồi tiếp theo nữa là dâu Bạch Tuyết. Dâu Bạch Tuyết thì nếu nó độ ngọt có những quả thậm chí nó còn ngọt hơn cả Hana nữa, nhưng mà nó lại không, nó hơi mềm hơn dâu Hana, nhưng mà ăn tương đối là ngon. Nhưng mà cái dâu Bạch Tuyết nó có một cái nhược điểm của nó là cái độ ổn định về độ ngọt thì nó lại không ổn định. Có những quả rất là ngọt, nhưng có những quả nó lại nhạt nhẽo, nhạt phèo luôn mọi người. Đó, có những quả ăn ngon cực kỳ ngon hơn cả Hana, nhưng có những quả thì nó nhạt. Nhưng mà nếu mà bình chọn tiêu chí thì mình vẫn xếp nó hạng số 2. Đó. Rồi tới số 3 là thằng dâu Hàn. Dâu Hàn ăn thì mềm, quả mềm, vị hơi ngọt, không ngọt đậm như thằng Hana nhưng mà cũng không chua. Nói chung là cũng nếu mà bạn nào mà không thích ngọt lắm thì ăn dâu Hàn mình nghĩ là hợp lý nhất. Nhưng mà quả nó thua Hana ở chỗ là cảm nhận của mình là dâu Hàn nó hơi mềm nha mọi người. Nó không được đậm, nó không được cứng như là Hana, mình không thích lắm. Về độ ngon thì dâu Hàn xếp thứ 3. Rồi thứ tư là theo về trên cái bảng xếp điện của mình thì thằng Úc với lại thằng New Zealand là hai thằng này sẽ ngang nhau. Quả New Zealand thì dài, quả ăn hơi chua nhẹ nhưng không chua lắm, cũng nói chung chua ngọt cũng hơi thôi. Nhưng mà anh New Zealand này mình thích đó là quả rất là dài, anh khác biệt hoàn toàn so với những anh dâu còn lại. Là mấy anh dâu kia là quả tròn, có quả anh thì hình trái tim mà nó cũng tròn, chỉ có anh New Zealand là anh dài thòn thôi, mà còn anh dài chắc phải cỡ này nè. Nhưng mà ăn thì anh cũng ok, nói chung cũng chưa phải là cao cấp lắm, cũng chưa ngon lắm, nhưng mà nói chung cũng không đến mức nào mà chê được. Rồi tiếp theo nữa là ông Pháp Chùm. Ông Pháp thì thật sự mọi người là tương đối là dở. Pháp đơn thì mình chưa ăn, hiện tại mình đang trồng Pháp đơn nên mình chưa review. Nhưng mà ông Pháp Chùm ăn cực kỳ dở nha mọi người. Nó nhạt nhẽo mà nó xốp rộp Mình ghét nhất của thằng Pháp là ăn nó xốp. Nó không có cứng cái quả, mà nó cũng không có phải mềm đâu, mà nó thẳng lên nó xốp giống như cái trái bị hư, bị bở vậy. Cho nên mình thấy tại sao mà người ta ít trồng dâu Pháp là chắc mình nghĩ đây cũng là một cái lý do đó mọi người. Thì ăn nó không ngon. Rồi cuối cùng trong bảng xếp hạng thì mình cho ông Mỹ Albion. Mỹ Albion thì nói thiệt là chua lè luôn. Còn nếu mà để mà hơi ngọt thì phải để nó chín lắm, chín quá luôn. Mà để mà chín quá thì
nó không hợp lý trong việc trồng để bán hay là mình trồng số lượng nhiều, mà cũng chả ai mà đi để mà canh nó chín quá đâu mọi người. Nhiều khi chín quá, giữa cái chín quá với cái hư nó gần nhau lắm, cho nên đôi khi mình để quá thì nó thành hư. Cho nên là cái dâu Albion thì Mỹ Albion thì nó có một cái ưu điểm là cái quả to thôi mọi người, to màu đẹp, nói chung là khá là đẹp. Mỹ thì nó ra bông đơn, nó không ra bông chùm, nhưng mà chua, nó chua dữ lắm, chua dữ dội lắm, nói chung chua nhất trong các giống luôn theo mình nghĩ á. Cho nên ai mà thích ăn chua, hoặc là nếu chị em nào á mà thực sự mà thích giảm béo hay là giảm cân á, thì ưu tiên Mỹ nha. Mỹ thì giảm cân mình nghĩ chắc là nhanh á, tại vì nó chua quá đi, nó chua như chanh vậy mà. Rồi đó là xếp về theo độ ngọt thì Hana là số 1 nè, rồi tới Bạch Tuyết, rồi tới dâu Hàn, rồi Úc với New Zealand là ngang nhau, rồi dưới đó là ông Pháp chùm, rồi tới ông Mỹ Albion. Thì đó là những cái giống dâu mình trồng nha. Rồi tiếp theo là cái tiêu chí là về cái độ chống chịu bệnh tật, chống chịu bệnh tật nha mọi người. Thì mỗi cây nó có lại một cái loại bệnh riêng nhau. Ví dụ thằng Pháp chùm á thì nó hay bị phấn trắng nha, chùm bị phấn trắng luôn mọi người. Cái cây nó cực khỏe luôn, sống rất là trâu, nhưng mà nó lại rất là dễ bị bệnh phấn trắng. Đó ông Pháp chùm á, ông hay bệnh phấn trắng lắm. Còn cái ông Mỹ Albion á thì ông lại không bị phấn trắng, mà ông lại bị cái bệnh là bệnh nhện đỏ nha mọi người. Ông Mỹ Albion sao ông hay bị nhện đỏ lắm. Ví dụ như là mình trồng 10 luống đi, thì cái 8 luống kia nó không bị nhẹ nhẹ thôi, nhưng riêng ông Mỹ ông bị nặng nhất. Lúc nào cũng vậy, luống nào cũng vậy, ông cực kỳ bị bệnh nhện đỏ. Còn cái ông Pháp nãy mình nói là chùm, ông là bị cái thằng phấn trắng nha. Cho nên mỗi cây nó có một cái loại đặc tính ưa thích cái loại bệnh khác nhau. Nhưng mà bây giờ mình sẽ lựa chọn cái tiêu chí của mình tổng thể chung thôi nha mọi người, tổng thể chung thôi, chứ không thể nào mà phân tích từng cái bệnh để cho mọi người được. Thì nếu mà để mà chọn mà khỏe nhất thì mình xin chọn thằng để xem. Nếu mà khỏe nhất thì theo mình nghĩ thật sự thì thằng Mỹ với New Zealand. Mỹ với New Zealand là nó với độ khỏe nó mình bình chọn là tương tự nhau á. Thằng Mỹ thì nó ngoài cái bệnh nhện ra thì nó cũng những cái bệnh khác cũng không nhiều lắm đâu, nó cũng tương đối dễ trị và cây nó khá là khỏe luôn á mọi người. Rồi tới Pháp thì cũng siêu khỏe luôn, nói chung Pháp thì cũng khá là khỏe cây. Thì nó chỉ hay bị phấn trắng thôi, chứ còn nó là ít bị cái bệnh lợ cô rễ, là Pháp rất ít khi bệnh lợ cô rễ lắm. Mà cái bệnh lợ cô rễ này là hầu như mọi người sợ nhất đó. Mình thiệt luôn, khó trị lắm. Cho nên là nếu bạn nào mà sợ bệnh lợ cô rễ thì có thể nghiên cứu về cái giống Pháp. Rồi tiếp theo là Hana là tiếp theo là về cái độ chống chịu sâu bệnh. Nói chung là Hana thì cũng bệnh gì ông cũng có đó, nhưng mà cái bệnh gì mình thấy phun thuốc ông cũng nhanh hết, cũng không có phải là khó hết đâu. Thì tiếp theo là Hana. Rồi còn giống gì còn ông Hàn với ông Bạch Tuyết thì mình xin phép được xếp ông Hàn trước ông Bạch Tuyết. Thì ông Hàn thì rồi tới ông Hàn nha. Ông Hàn thì ổng cây từ lúc trồng cho tới lúc có trái thì ổng ok lắm nha mọi người, chẳng có cái vấn đề gì biểu hiện bệnh tật hết, ít lắm. Nhưng mà ổng có một cái nhược điểm là khi ổng cho trái thì thường cái cây nó hay bị cục, có nghĩa là nó cho nó ít ra ngó này. Rồi khi mà cây ra trái xong mình ngắt cái chùm không là hầu như nó còn một cái lá thôi, 2 cái lá thôi, nó cái kiểu như nó bị trùi á. Bạn nào mà trồng dâu tây không biết gặp cái chuyện này chưa, chứ mình trồng cái thằng Hàn mình thấy, tại sao không biết mấy bạn trồng sao chứ mình trồng nha, hái xong cái chùm hoa là gần như là cái cây không còn luôn. Có nghĩa là ví dụ như những cái cây khác như Hana đi Mỹ đi, cái trái là riêng cái trái, còn cái lá nó vẫn phát triển bình thường. Còn cái thằng Hàn nó đang phát triển rất tốt, cái ra trái nó ngưng lại mọi người, nó không có phát triển cành lá nữa. Cho nên nhiều khi nha, 10 cây á, 6 cây á, mình hái xong là tự nhiên nó cục luôn, nó không có còn cành lá nữa. Nói chung là giống như cái cây dâu cục, nó bị thu một lần nó cục hẳn luôn á. Cho nên là mình không thích đợt đó. Sau đó mình nhổ hàng, mình bỏ hết, thằng dâu Hàn mình bỏ hết. Mà mình cũng xin lỗi là mình không biết cái hàng nó tên là hàng gì, chứ không phải là tại vì hàng nó có nhiều hàng khác nhau, có thể do cái giống hàng mình nó vậy, nhưng mà cũng có những cái giống hàng khác thì nó tốt hơn thì sao. Nhưng mà thôi mình cứ đánh giá theo quan điểm mình đi. Rồi cuối cùng nữa là Bạch Tuyết thì thực sự thì siêu khó chăm luôn rồi, rất là mẫn cảm, cây yếu nè, mà dễ bệnh tật nữa, dễ bệnh nấm này, nấm lợ cô rễ này, rồi bị phấn trắng ông cũng bị, rồi nhện thì ông cũng bị. Nói chung là ông Bạch Tuyết này là vua các loại bệnh, thật sự luôn là vua của các loại bệnh trong dâu tây luôn á. Nói chung ổng giống như là đặc biệt quá hay sao, dâu nào cũng đỏ, có mình ổng màu trắng, cho nên các loại bệnh nó ghét ổng sao nó hay tấn công ổng lắm nha.
Mà cái dâu bạch tuyết nó có thêm một cái nhược điểm nữa, đó là nó ra hoa nhiều quá, hoa siêu nhiều luôn mọi người. Nó ra cái gì mà thực sự mình không thể hiểu nổi, là ví dụ như một cái chùm Hana nó ra khoảng chừng 7-8 bông thôi, rồi mình ngắt bớt đi, hoặc Mỹ ra cực ít, hoặc New Zealand một bông thôi, ra ít, mình tỉa vừa. Còn thằng bạch tuyết á, một chùm của nó nha, bạn tin không phải một chùm đâu, một cây nó ra 10 mấy chùm, mà một chùm nó tính bằng mấy chục, 50-70 bông, không có thời gian để vặt, và mình cũng thực sự là không biết vặt cái nào. Tại vì ví dụ như dâu Hana đi, một chùm nó có 7-8 bông, thì mình vặt những cái bông sau, mình chừa lại những cái bông đầu, mình nhìn là mình biết liền à. Còn cái thằng bạch tuyết á, bông nào cũng như bông nào nó bé xíu, nó bé xíu lắm, nhìn thấy chán luôn. Còn không biết để cái bông nào, cũng chẳng biết vặt cái bông nào. Rồi sau khi mà nó ra một đợt nha mọi người, mà không vặt bông, mình không biết vặt sao á, mình để nhiều quá cái nó lụi cây luôn, nó ra cái nó sung quá, cái nó ra cái cây nó xấu hẳn luôn, nó như sắp chết luôn vậy. Rồi nó sắp chết xong nó yếu xuống, cái ổng đẻ nhiều, cái ổng yếu xuống, cái ổng bị bệnh tấn công liền, cái ổng bị bệnh tấn công nữa bạn. Đó, thành ra cái ông bạch tuyết này thì thôi, mình nói thiệt á, ổng là vua các loại bệnh trong dâu tây. Thì đó là phân biệt về cái bệnh tật chống chịu sức khỏe. Thì đầu tiên mình nói rồi đó, thằng New với thằng Mỹ Albion là khỏe nha. Rồi tiếp theo đó cũng là Hana, rồi Úc cũng được. Cuối bảng là ông bạch tuyết với ông bạch tuyết với ông nãy mình nói cái gì, ông bạch tuyết với ông Hàn nha. Đó, hai ông đó, ông bạch tuyết là bèo nhất. Rồi đó là xếp hạng theo tiêu chí về độ chống chịu sâu bệnh. Rồi đến tiếp theo là xếp hạng về năng suất. Về năng suất thì tất nhiên top 1 không ai ngoài ông Albion nữa đây. Mỹ Albion là trùm về năng suất đó mọi người. Một quả dâu Mỹ nó phải bằng 4-5 quả Hana, thật sự luôn. Một quả dâu Mỹ phải bằng 4-5 quả dâu Nhật cộng lại về cái quả bự và cái quả to á. Nếu như bạn nào trồng để mà đẹp mà nhìn thôi nha, thì trồng Mỹ cho mình to đẹp. Rồi Mỹ, tiếp theo là New Zealand. New Zealand thì thôi khỏi bàn luôn, trái nhiều, trồng một luống à, nói thiệt bạn nha, một luống thôi nha, một luống là thêm mà một luống 2 hàng, mà cái luống thủy canh của mình á dài khoảng 30 mét là hái được tính bằng ký, mấy ký, 2-3 ký á, nhiều lắm mọi người. Cái thằng New Zealand này sai lắm mà. Đó, rồi tiếp theo nữa mà để mà sai quả tiếp theo thì mình sẽ vote cho thằng Pháp. Tiếp theo Pháp chùm cũng tương đối là sai, nhưng mà thôi quả dở quá, cho nên là mình không muốn nói ông này nhiều lắm. Nói chung đây giờ mình xếp tiêu chí thôi, Pháp chùm. Rồi tới Hàn với Hana thì mình thấy nó tương tự như nhau, thì xếp hai ông này là bằng nhau đi. Hàn, Hana nè, bạch tuyết nè, Hàn, Hana, bạch tuyết là ba ông này là cái năng suất nó tương tự nhau. Cả Úc nữa, cái năng suất là tương tự nhau, chỉ có vượt trội là ông New Zealand với ông Mỹ, nhất là ông Mỹ, ông vượt trội hẳn luôn. Còn những giống còn lại là năng suất tương tự như nhau. Thì sau khi mà mình phân tích cho các bạn ba cái giống này như thế này về ba cái tiêu chí rồi, thì bây giờ mình sẽ tổng kết lại là nên chọn giống dâu gì nha. Thì với quan điểm của cá nhân của mình thôi, thì mình sẽ vote cho thằng Hana số 1. Tại vì thứ nhất là quả ngon ngọt, cũng sâu bệnh thì cũng ok. Và thứ ba nữa thì về cái năng suất cũng không có tệ lắm đâu. Nhưng mà mình vote cho nó vì ăn ngon thôi. Và nó ưu điểm là nó cho cây con rất là nhiều để nhân giống á, rất là nhiều cây con để nhân giống. Rồi bước tiếp theo nếu mà mình trồng nữa thì mình sẽ ưu tiên trồng New Zealand. Thật sự luôn, New Zealand. Thì New Zealand thì tại vì quả nó cũng hơi chua chua thôi, chua chua ngọt ngọt, ăn cũng tương đối đúng là dâu tây đó, thì phải chua chua ngọt ngọt. Và nói chung là nó cũng năng suất, nói chung là khỏe nữa bạn mọi người. Rồi tiếp theo nữa để mà bình chọn tiếp thì một là Hana đúng không, hai là New Zealand, ba thì mình sẽ chọn Úc với Úc đi. Ba thì mình sẽ chọn Úc thì cũng tương đối là được đó. Thì nãy mình cũng phân tích các bạn rồi, bây giờ mình chỉ xếp hàng thôi. Rồi 4 mình sẽ chọn thằng Mỹ Albion, mình sẽ chọn Mỹ. Tại vì Mỹ thì nó thì chua lè chua lét chứ, nhưng mà mình xây sinh tốn được, hoặc mình trồng mình bán thì Mỹ rất là lợi nha. Trồng bán thì ví dụ như bây giờ bạn trồng 1 kg Nhật bạn bán 400-500 ngàn, thì bạn trồng 1 kg Mỹ bạn bán 250-300 thôi, khoảng 200 là bạn cũng đã có lời rồi, tại vì thằng Mỹ nó sai trái lắm. Rồi tiếp theo là 4 là Mỹ đúng không, rồi 5 thì mình sẽ trồng dâu Hàn. 5 trên bảng xếp hạng là mình sẽ trồng dâu Hàn. Rồi 6 là mình sẽ trồng bạch tuyết. Và 7 là mình sẽ trồng thằng Pháp. Tại vì thằng Pháp tại sao mình xếp nó cuối cùng là vì trái dở lắm mọi người. Nó dở mà cái vị dở của nó khó chịu lắm. Nói chung nó sốt rột, nó khó chịu, ăn cảm giác nó bây giờ mình giống như bỏ miếng sốt vô miệng mình nhai, chứ không phải là đang nhai quả dâu tây nữa. Cho nên thằng này mình sẽ cho nó xuống bét. Và cái năng suất của thằng Pháp này nó cũng không ổn định đâu. Nhưng mà Pháp này nó hay cái là nó khỏe, cây tốt lắm. Chung cây cực tốt luôn. Nói chung cây cành lá thì khỏi phải bàn, nhưng mà mình sẽ cho nó xếp bét. Thì cái clip hôm nay là chỉ là phân tích đặc điểm
ưu nhược điểm về của một số giống dâu tây mình hay trồng và các bạn hay trồng thôi, để những bạn nào cảm thấy cần thì xem rồi đưa ra cái lựa chọn cho mình nha. Còn những bạn nào không cần thiết thì xem như là xem cho vui.